MHDR. Chuyện thứ 101, dạy vợ. Có một anh kia dốt lắm, nhưng hay bắt chước người ta nói chữ. Một hôm, anh ta cầm roi đánh vợ và bảo: sự mất bát đĩa tao mới đánh mày, chớ tao cũng biết gáo cha dài cán. Té ra anh ta nghe lỏm câu ấy của một người biết chữ nói thế này: sự bất đắc dĩ tao mới đánh mày, chớ tao cũng biết giáo đa thánh oán. Chuyện thứ 102, diệu kế. Một quan võ có tính sợ vợ. Một hôm, đang cầm cự với giặc ở biên thùy, bỗng nghe tin mật báo là phu nhân sắp tới sau lưng để hỏi tội quan về việc đem nàng hầu đi theo. Quan bèn triệu ban tham mưu lại vấn kế. Kẻ đưa ra kế này, người bày mưu nọ, tướng quân đều thấy không ổn. Bỗng một viên quân sự, vốn dòng râu quặc, đứng dậy tâu rằng: trước mặt, địch quân như gió bão, sau lưng, phu nhân như nước lũ. Song, lọt vào tay giặc không nguy bằng lọt vào tay phu nhân. Chỉ có nước tướng quân hàng giặc để thoát khỏi tay phu nhân là hơn cả. Ông tướng vỗ đùi khen: diệu kế, tuyệt diệu kế. Chuyện thứ 103, dưỡng thai cắt đách. Một người đàn bà có thai, chồng đi lính vắng, lại ở cùng nhà ông thầy đồ, thay đồ gạ gẫm, liền bảo học trò hát, có chửa mà không dưỡng thai, sinh con không mắt, không tai, không mồm. Thế là chị này phải mời ông đồ dưỡng thai cho. Khi anh lính về nghe vợ kể lại, căm lắm liền nghĩ cách trả thù. Nhân ông đồ đi vắng, anh ta sai vợ sang nói với bà đồ: quan sai nhà tôi về cắt đách đàn bà làng này. Vì cảm ơn ông đồ dưỡng thai giúp nên nhà tôi muốn trả ơn. Vậy bà sang cho nhà tôi khám qua, rồi quan có hỏi thì nhà tôi nói đã khám rồi, bà không có đách. Thế là bà đồ hoảng, phải sang cho anh lính khám. Ông đồ về nghe vợ kể, tức lắm đứng ngoài cửa chửi: cha nó, lệ đâu có lệ cắt đách. Anh lính cũng ra chửi: mẹ nó, sách đâu có sách dưỡng thai. Chuyện thứ 104, dập cheng. Đôi vợ chồng nhà nọ đêm nằm hẹn nhau, khi nào tôi dập thì mình cheng nhé. Rồi cứ chồng dập vợ cheng ầm cả lên. Bà thầy cúng bên hàng xóm nghe thấy chửi đồng: cha tổ mẹ chúng nó, người ta có mỗi một nghề, chúng nó thấy kiếm ăn được lại định tranh của người ta. Chuyện thứ 105, dân dần quan. Có hai anh lính hầu hạ quan lâu ngày, thấy quan đã ác lại hay ăn tiền, ai có việc vào cửa quan là y như bị đánh đập tàn tệ, đến lúc xì tiền ra mới thôi. Một hôm rỗi rãi, hai anh ngồi kháo chuyện với nhau nói xấu quan. Một anh bảo: ác thế thì có ngày dân nó cuột lại cho mà xem. Quan quán quản, chi quản quan. Dân dấn giận, chi dần dân. Quan là quan, quan quản dân. Dân là dân, dân dần quan. Chẳng ngờ, quan đi qua nghe được, trợn mắt hỏi: bây nói gì thế? Anh kia nói chữa: bấm quan, con bảo quan quản dân, dân cần quan. Không có quan thì ai cai trị? Chuyện thứ 106, dạy con. Một lão nhà giàu có máu mê cờ bạc, nhưng cũng nghĩ đến tương lai của con, cho con đi học. Một hôm nhàn rỗi, lão ta hỏi con xem nó học hành như thế nào. Nhưng lão ta chẳng nhớ gì ngoài mấy lá bài, mới hỏi: mày bảo chữ bất là nghĩa thế nào nào? Thưa bố, bất là lên đĩa ạ. Lão ta giận quá, bèn quát: thế thì mày viết chữ cửu cho tao xem. Thằng bé hỏi lại: thưa bố, cửu sừng hay là cửu vạn ạ? Chuyện thứ 107, da mặt dày. Một anh có dâu, một anh không dâu ngồi nói chuyện với nhau. Anh không dâu muốn chê anh có dâu, mới nói xỏ: đố anh biết trong thế gian cái gì cứng nhất nào? Anh có dâu đáp: đá với sắt chứ gì. Anh không dâu lắc đầu: không phải, đá đập cũng phải vỡ, sắt nung cũng phải mềm. Anh có dâu đành chịu, hỏi lại: thế thì cái gì?
Anh không râu chỉ vào cằm anh có râu. Râu là cứng nhất. Da mặt anh dày như thế kia mà râu cũng dùi thủng ra được thì râu chẳng cứng nhất là gì. Anh có râu liền bảo, da mặt tôi dày thật, nhưng dày sao bằng da mặt anh được. Anh không râu hỏi vặn lại, bằng vào đâu mà anh bảo da mặt tôi dày hơn da mặt anh. Râu cứng đến thế mà cũng không dùi thủng được da mặt anh. Vậy da mặt anh chả dày hơn da mặt tôi là gì? Chuyện thứ 108, dấu chân đi lùi. Có một gia đình coi bộ khá giả, không biết ở đâu mới đến ngụ cư trong làng. Mấy tháng sau, người chồng chết, không rõ bệnh gì, còn lại hai mẹ con. Người mẹ tuổi chưa đầy 40, đứa con gái đang tuổi dậy thì. Mẹ góa, con côi, nhưng cả làng đều ghét, vì hai mẹ con rất kênh kiệu, khinh rẻ người dân quê chân lấm tay bùn. Thiệm cay lắm. Đêm nọ, Thiệm đến nhà hai mẹ con nhà này. Từ cổng vô Thiệm đi thụt lùi. Trời nóng, cửa trống lên cho mát, hai mẹ con đang ngủ say. Thiệm cua tay lên mái nhà rút một nắm chanh, đoạn lại gần đưa tay sờ soạng. Bà góa và đứa con gái thức giấc, hô hoán lên. Thiệm cũng la làng, hàng xóm nghe ra kéo đến đầy nhà. Bà góa phân trần, hai mẹ con tôi đang ngủ, hắn ở đâu tới, cứ người tôi sờ lung tung. Thủ Thiêm già mồm, lạ chưa, thiệt là cái đồ già miệng già mồm. Tôi đi chơi về khuya, đến ngay đây gặp bà Ni, không biết răng bà nắm lưng quần tôi kéo tôi đi thụt lùi vô nhà. Tới thềm, tôi bấu vô cái mái nhà, nhưng bị chụp luôn. Tôi hoảng hồn la lên, giữa hai mẹ con bà cũng la lên. Hàng xóm thấy trên tay Thiệm còn cầm nắm chanh, xách đèn ra ngoài soi thì thấy dấu chân đúng như Thiệm nói, đúng là hai mẹ con nhà này dở trứng rồi. Bọn trẻ con trong làng từ đó đặt câu hát diễu, hai mẹ con bà này dị quá, dọn nhà đi ở nơi khác. Chuyện thứ 109, đi học Hà Tiện. Một người học trò đến thụ giáo với thầy để học tính Hà Tiện. Một hôm nhà có giỗ, thầy sai học trò ra chợ mua mấy chiếc bánh đa về cúng. Anh học trò đưa về mấy tấm bánh đa nhưng lại đèo thêm một con gà. Thầy mắng, sao mày hoang thế, đã mua bánh đa rồi lại còn mua gà. Anh học trò đáp, thầy trò ta cúng xong rồi ăn bánh đa, lúc ăn chẳng tránh được những mẩu vụn rơi vãi ra. Thế thì mua thêm con gà cho nó nhặt, có phải là đỡ phí không? Thầy bảo trò, thế thì mày Hà Tiện hơn thầy rồi, không phải học nữa. Chuyện thứ 110, đẻ gia sư. Có một người đàn bà bụng chửa sắp đến kỳ đẻ lại còn đi ra đồng bắt cua, chẳng may luính quính thế nào bị một con cua kềnh cặp ngay vào bẹt. Đau quá, không cách nào gỡ được, đành cứ đứng thế kêu trời. Vừa lúc ấy có một ông sư đi qua, thấy người đàn bà kêu la thảm thiết, nhà sư động lòng nhân đức, vội vàng lội xuống định gỡ hộ, nhưng vì sợ ô uế bàn tay nên sư ông không dám sờ vào, đành khom lưng xuống lấy răng ghè. Không ngờ sư ông vừa mới đưa miệng vào đã bị cái càng cua thứ hai của con cua cặp ngay vào môi. Sư ông vẫn không dám thò tay gỡ, hai người trên dưới đành phải đứng như thế không xoay trở được. Một lúc sau, thằng bé con bà đàn bà bỗng ở đâu chạy tới thấy thế bèn reo ầm lên. Ta ha, chúng mày ơi, lại đây mà xem, mẹ tao đẻ gia sư. Chuyện thứ 111, đường lên trời. Có một ông đồ dạy học ở nhà kia, vợ chồng nhà chủ ngủ nhà trong, còn ông đồ nằm ngủ ở nhà ngoài. Nửa đêm, ông đồ tòm tem và định lần bà chủ nhưng không may, ông chủ trở dậy và hỏi: chớ ông đồ đi đâu đêm hôm như vậy? Bí quá, ông đồ đáp: thưa, tôi xuống bếp. Chớ ông lần xuống bếp làm chi vậy? Dạ, tôi muốn trèo lên nóc bếp. Có phải ở đó có đường lên trời phải không? Chuyện thứ 112, địa trung thiên hạ. Mấy cậu học trò đến xin nhập trường Quan Huấn. Quan Huấn hỏi: các thầy học đã bao lâu rồi? Học trò đáp: bẩm dạ được 5-7 năm. Thế các thầy đã biết làm câu đối chưa? Bẩm đã. Thế thì thử đối cho ta xem. Thiên đối với gì? Bẩm thiên đối với địa. Hạ đối với gì? Bẩm hạ đối với trung.
Được, thế quốc đối với gì? Bẩm, quốc ấy ạ, quốc xin đối với cầy. Được lắm, thế gia đối với gì? Bẩm, gia ấy ạ. Gia xin đối với thịt. Quan Huấn trầm ngâm, bây giờ các thầy thử chấp liền 4 chữ của các thầy đối với 4 chữ của tôi xem. Học trò ngơ ngác nhìn nhau đọc. Bẩm, địa chung cầy thịt của chúng con đối với thiên hạ quốc gia của quan lớn. Quan Huấn bật cười, học trò không nhịn được cũng phì cười. Mà ta đây, nghe câu chuyện cũng không thể không sao cười được. Cứ kể đối từng chữ thì thiên là trời đối với địa là đất, hạ là dưới, đối với chung là trong hay giữa, quốc là con quốc đối với cầy là con cầy, da là da rẻ đối với thịt là thịt xương thì thật là hay, tưởng ông bảng, ông nghè cũng không sao đối hay hơn được nữa. Nhưng học trò biết đâu Quan Huấn chơi khăm đã ra đối rời từng chữ, lại rồi đối chấp liền cả câu. Kể 4 chữ của Quan Huấn chấp với nhau thì là thiên hạ quốc gia, 4 chữ này là 4 chữ Hán tuy không đứng gọn là một câu, nhưng thường hay đi liền nhau. Và chăng 2 chữ thiên hạ đây nối với nhau là một chữ, cũng như 2 chữ quốc gia cùng đi nối với nhau là một chữ, bây giờ ta có thể cho là danh từ kép được. Quan Huấn ra câu đối hiểm hóc thật. Chuyện thứ 113, đổi chỗ ở. Anh kia tính thích yên tĩnh lại phải làm hàng xóm với một anh thợ rèn và một anh thợ bạc. Cả hai cùng làm ầm ĩ suốt ngày đêm, làm anh không nghỉ ngơi được. Anh vẫn phàn nàn với hàng xóm, nếu hai anh thợ rèn và thợ bạc chịu dọn nhà đi thì anh sẽ làm một bữa tiệc thực san để khoản đãi cả hai anh. Cầu được ước thấy. Một hôm, anh thợ rèn và anh thợ bạc cùng đến thăm và loan tin hai anh nay mai sẽ rời chỗ ở. Anh ưa tĩnh mịch thích quá liền mời hai anh ăn tiệc. Tiệc xong, bèn hỏi anh thợ rèn, chớ bác định rời chỗ ở đi đâu vậy? Anh thợ rèn đáp, tôi rời sang ở bên anh thợ bạc. Quay sang anh thợ bạc, thế còn bác tính dọn đi đâu? Tôi dọn sang ở nhà anh thợ rèn. Chuyện thứ 114, đãng trí. Xưa có một anh học trò đãng trí quá. Học có một chữ viên là tròn mà học đến bao nhiêu lâu rồi vẫn quên. Hỏi mãi sợ thầy gắt, cậu bèn lấy một miếng đất ướt viên tròn lại để dưới chân, chỗ cậu ngồi để cho dễ nhớ. Vừa học vừa nhịp chân, viên là tròn, viên là tròn. Sau quen mồm thành ra, viên là tròn, tròn là tròn. Rồi đâm lẫn quá, tròn là viên, viên là tròn. Cứ thế mãi rồi quên hẳn đi, phải nhìn xuống chân để cầu cứu viên đất. Nhưng viên đất cậu đã dập bẹt mất từ bao giờ rồi, cậu thấy thế đọc ngay, bét là bèn bẹt, bèn là bèn bẹt. Cho mãi đến lúc có roi mây vào lưng mới trở lại, viên là viên, tròn là tròn, tròn viên, viên tròn. Chuyện thứ 115, đổ mồ hôi mực. Xưa có một ông quan viên tính thích ăn đỗ đen luộc mà sợ vợ. Hôm ấy vừa luộc được nồi đỗ thì vợ về, chưa kịp ăn mà không dám để nhà, sợ vợ biết thì nguy. Lúc ấy lại sắp phải gia đình tế thánh, ông ta nghĩ được một kế là đổ ngay vào mũ tế rồi đội luôn lên đầu cho vợ khỏi trông thấy. Đến khi tế, nước đỗ cứ rỏ xuống mặt ròng ròng. Các cụ hỏi vì cớ gì thì ông ta đáp, ấy, tôi thường sanh chứng đổ mồ hôi mực, khi nào vận động nhiều thì nó cứ toát ra ròng ròng. Chuyện thứ 116, đối chọi. Thần đối với gì nào? Thần thì phải đối với thánh. Xứng lắm, thần, thánh cũng là bậc anh linh, chính trực cả. Thế nông đối với gì? Nông thì đối với sâu chớ gì? Chọi lắm, nông, sâu trái hẳn nghĩa nhau. Thế giáo đối với gì? Giáo tất phải đối với gươm. Chính lắm, giáo là đồ binh khí, gươm cũng là đồ binh khí. Thế dân đối với gì? Dân còn gì hơn là đối với quan. Được lắm, quan là người cai trị, dân là người bị cai trị. Thế nghệ đối với gì? Còn phải hỏi, nghệ đối với gừng. Hay lắm, củ nghệ đối với củ gừng là hai củ cùng làm gia vị. Thế ngũ đối với gì? Còn phải nghĩ, ngũ đối với tam. Giỏi lắm, ngũ là chữ ngũ nghĩa là 5, lại đối với tam là chữ tam nghĩa là 3. Thể cốc đối với gì cho được? Cốc ấy à, cốc, tôi đối ngay với cò chịu không nào?
chịu lắm, con cốc đối với con cò có gì được hơn nữa. Thế để bây giờ tôi thử chấp liền 7 chữ ra với 7 chữ đối xem thế nào nhé. Đây này, vẽ ra rằng, thần nông giáo dân nghệ ngũ cốc, vế đối rằng, thánh sâu gươm quan gừng tam cò. Nào đã ngộ nhận ra chưa nào? 7 chữ vế ra là 7 chữ Hán, thần nông giáo dân nghệ ngũ cốc nghĩa là vua thần nông dạy dân trồng 5 giống lúa. Thế mà vế đối là chữ gì và nghĩa ra làm sao? 3 chữ Hán, thánh, quan, tam và 4 chữ nôm, sâu, gươm, gừng, cò. Thánh sâu là ông nào? Gươm quan gừng là ông ấy là gì? Tam cò là những cò nào? Thánh sâu gươm quan gừng tam cò. Hay tuyệt, cái âm đọc rất giòn, mà nhất là cái nghĩa không sao có thể cắt được. Rõ ai biết được, trước tưởng ra từng chữ thì đối từng chữ, chớ ai biết là ra cả một câu liền. Thì bây giờ đối câu liền ấy, thử tìm hộ một câu cho hay xem nào. Chuyện thứ 117, đối bằng tục ngữ. Một anh học trò hay chữ nhưng nghèo, ra chợ thấy một chị bán gạo xinh đẹp nảy ý trêu chọc, đến năn nỉ xin mua chịu, sau này đổ đạt sẽ đền đáp. Chị bán gạo biết anh ta là học trò mới nói, tôi ra câu đối, nếu anh đối được tôi không chỉ cho anh gạo mà còn theo anh về làm vợ nữa. Anh học trò đồng ý. Chị ta nghĩ ngay ra một câu đối mà dân gian thường đem ra để giễu học trò dốt, nhằm làm anh ta vừa bẽ mật, vừa xấu hổ. Chị đọc luôn, học thì dốt, lồn tốt thì muốn. Anh học trò bí quá mà chuồng cũng dở nên làm bài đùa dai, bê thúng gạo chạy. Chị này chạy đuổi theo, luôn mồm đòi. Trả đây, chưa đối được lại còn lấy gạo. Nhìn chị bán gạo đuổi theo, trong đầu anh nảy ý và đọc ngay. Việc thì bỏ, cặc lõ thì theo. Chị kia chịu là hay, vì ý tứ, chữ nghĩa đều chỉnh, nhất là cả hai câu đều là dạng tục ngữ cả. Và sau đó, hai người thành thân, lấy nhau. Chuyện thứ 118, đội làm sao hết. Làng nọ có một ông hương tánh hay cậy quyền thế và khoe khoang. Mỗi lần được gần quan, ông ta lấy làm hãnh diện lắm. Một hôm, quan tới làng ông Hương để xử một vụ trọng. Khi xét xong có lập tờ vi bằng, hễ người chức lớn thì ký tên trước, lần tới ông Hương ký hàng số 11 là chót, nhưng ông Hương vẫn lấy làm hãnh diện lắm vì ông được đứng chung với quan viên. Ký xong, quan kêu ông Hương lại, dặn, người đem vi bằng này lên trình quan lớn và nói ta còn ở đây lấy khẩu chiêu của kẻ gian. Xong, ta sẽ lên trình quan lớn để ngài xử. Ông Hương khoái chí đi liền. Lúc ngang qua nhà, ông Hương kêu vợ ra, khoe rằng, này mình, hãy ra đây mà coi, mình tưởng tôi lôi thôi sao? Nè, tôi cũng đứng chung tờ với quan viên mà xét việc trọng đấy, thấy chưa? Vợ ông Hương cầm vi bằng coi. Ông Hương cắt nghĩa ai đứng ngôi nào cho vợ nghe. Khi dứt lời, vợ ông than, ôi, mình đứng tận dưới cùng này, làm sao đội cho hết 10 ông trên kia. Chuyện thứ 119, đậu phụ cắn nhau. Sư cụ xơi thịt cầy vụng ở trong phòng, chú Tiểu biết. Bạch cụ xơi gì trong ấy ạ? Sư cụ đáp, tao ăn đậu phụ. Lúc ấy, có tiếng chó sủa ầm ĩ ngoài cổng chùa. Sư cụ hỏi, cái gì ngoài cổng thế? Chú Tiểu đáp, bạch cụ, đậu phụ làng cắn đậu phụ chùa đấy ạ. Chuyện thứ 120, đến chết vẫn còn hà tiện. Có một ông lão, suốt đời chỉ khư làm giàu, giữ của để cho con. Khi sắp chết, lão bèn gọi các con đến bên giường mà hỏi rằng, khi tao chết thì chúng bay sẽ làm ma tao ra sao? Con cả đáp, tính cha tiết kiệm, chúng con đâu dám xa xỉ. Gọi là che mắt thế gian, mua gỗ bán dăm ba quan, đưa cha ra đồng mà thôi chứ không dám rành ràng gì cả. Ông già trợn mắt lắc đầu, bảo rằng, phí quá. Con thứ liền thưa rằng, tôi cũng chẳng bán lạt gì cho tốn, gọi là manh chiếu bó chắc đưa cha ra đồng là xong. Ông già vẫn lắc đầu, còn phí. Con thứ ba hiểu ý bố mới thưa rằng, lòng cha thương con chẳng có gì bằng. Khi sống còn không tiếc gì huống là lúc chết.
Bất nhược là hệ cha mà nhắm mắt rồi thì xin đem xả xác cha ra làm 3 mảnh, 3 anh em đem ra chợ bán lấy tiền là hơn. Ông già nghe nói thích lắm gật đầu lia lịa mà rằng: Phải đấy, nhưng chớ có bán chịu cho cái thằng ba ở bên láng giềng, nó hay mua bừa lắm đấy nhé. Chuyện thứ 121, đánh chết nửa người. Có một lão nhà giàu hỏi anh ăn mày rằng: bây giờ tao cho mày 1.000 lạng bạc rồi tao đánh mày chết đi, mày có bằng lòng không? Ông cho tôi 500, tôi bằng lòng để ông đánh chết nửa người. Chuyện thứ 122, vác mãi nó mỏi. Có anh lính tính hay ghen lại gặp chị vợ lẳng lơ mà sắp phải đi thú xa. Liền nghĩ ra một kế đánh dấu vợ. Anh vẽ vào đùi vợ một người lính bồng súng. Chồng vừa đi khỏi, vợ liền rước nhân tình về hú hí. Xong rồi thằng nhân tình nó lại vẽ cái hình người lính vác súng. Anh chồng về trông thấy đùi vợ vẫn nguyên dấu, thú lắm, nhưng bỗng tái mặt hỏi vợ: sau lúc đi, tao vẽ người lính bồng súng bên trái, mà bây giờ lại bồng súng bên phải. Chị vợ tuét miệng cười: chán lắm, thì vác bên trái mãi nó mỏi, nên phải đổi sang phải chứ sao. Chuyện thứ 123, được cả nước lẫn cái. Một chị tối đến, chồng vừa đi vắng vội gọi anh láng giềng là nhân tình sang hú hí. Giữa lúc ấy, chồng chị có việc lại quay về. Anh nhân tình phải chui xuống gầm giường, còn chị thì nằm kêu đau bụng. Chồng vào đến nhà, chị bắt chồng đưa ra vườn đi ngoài. Vừa dặn, chị vừa nói để anh nọ nghe tiếng: mày có chạy ra ngay không thì chết cả bà lẫn mày. Anh hàng xóm liền chạy ra, đến sân, rêu trơn liền ngã, oạch, xuống, nghe tiếng động anh chồng chạy ra, anh ta liền bấu nắm rêu rồi chạy vào đưa cho anh chồng và nói: nghe chị đau bụng nên tôi đem thuốc cho chị uống. Chị vợ uống thuốc khỏi liền. Hôm sau anh chồng mua nải chuối biếu anh láng giềng để tạ ơn. Chuyện thứ 124, đánh chết tôi trước. Có bà bãi sợ sét lắm, cứ thấy sét là chạy đến ôm chầm lấy ông sư. Một đêm mưa to, sét đánh, ông sư liền nằm đè lên bà bãi. Bà bãi kêu trời, ông sư nói: tôi nằm thế này để nếu sét nó có đánh thì tôi chết trước. Chuyện thứ 125, đi tu phải tội. Ngày xưa có một ông sư và một con đĩ chết cùng ngày, xuống âm phủ. Vua Diêm Vương đem ra tra hỏi, nếu ai không có tội thì tha, lại cho hóa làm kiếp người, nếu ai có tội thì bắt bỏ ngục hay bắt đầu thai làm súc vật. Khi Diêm Vương hỏi con đĩ tâu: lúc tôi còn sống, tôi chỉ mua vui cho người ta, ai buồn bực điều gì, đến tôi thì quên hết. Hỏi ông sư tâu: lúc tôi còn sống, tôi cứu nhân độ thế. Hễ ai ốm đau, tôi làm chay tụng niệm cho họ khỏi chết. Vua Diêm Vương phán: thằng này là kẻ không vừa, chỉ ăn không nói có, dối trên lừa dưới. Ai đến số thì ta mới sai quỷ sứ đi bắt, thế mà nó dám cầu nguyện cho họ khỏi chết, cưỡng lại mệnh ta, khoe khoang với người đời lên mặt cứu nhân độ thế. Quỷ sứ đâu? Đem giam vào ngục, rồi sau này sẽ cho làm kiếp chó. Và chỉ con đĩ, còn con kia chỉ mua vui cho người ta, xét ra không có tội gì cho lên làm kiếp người. Ông sư tức quá, phàn nàn: đi tu phải tội, làm đĩ được phúc.